Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình QinQ Tunnel trên router hoặc switch Cisco. QinQ Tunnel là một kỹ thuật thường được dùng trong các mạng Metro Ethernet, sử dụng như một đường hầm VPN Layer 2 để cung cấp dịch vụ cho khách hàng. QinQ Tunnel cũng có thể được gọi bằng các tên gọi khác như là VLAN Stacking, đốt một Q Tunnel hay là VLAN Double Stacking cũng được. Một trong những ưu điểm của giải pháp này đó là dễ thực hiện. Bạn không cần phải có các thiết bị hỗ trợ các giao thức chuyên dụng, cũng không phải chạy các giao thức định tuyến giữa ISP và khách hàng như là MPLS. Chúng ta chỉ cần thiết bị hỗ trợ VLAN và đốt một Q Tunnel là được. Từ quan điểm của khách hàng thì nó giống như việc các site của khách hàng được kết nối trực tiếp trên Layer 2. Để đơn giản hơn thì các bạn có thể hình dung về VLAN tagging. Ban đầu chúng ta sẽ có frame gồm các trường như là desk, suộc, type và data. Khi các bạn cấu hình VLAN, như trong mô hình thì mình sẽ dùng hai router Cisco là hai router của customer tại hai điểm khác nhau. Do vậy mình sẽ cấu hình sub interface 10 trên cổng E0/0 cho VLAN 10. Khi gói tin đi qua sub interface 10 thì nó sẽ được tag thêm VLAN ID 10 vào. Đây chính là customer tag hay là C tag. Cổng E0/0 của switch provider F1 và 2 sẽ được cấu hình access vào VLAN 100 trên mạng của ISP và các cổng này sẽ được cấu hình đốt một Q tunneling. Khi gói tin đi qua cổng E0/1 của switch provider F1, nó sẽ được tag thêm một VLAN ID 100 của ISP nữa vào gói tin. Đây gọi là provider tag hay là S tag. Lúc này gói tin của chúng ta sẽ được tag 2 VLAN ID. Khi gói tin đi qua switch provider S2 thì nó sẽ gỡ provider tag. Lúc này chỉ còn customer tag là 10 và gói tin sẽ được xử lý tương tự như các gói tin thông thường trong LAN thôi. Ok, bây giờ mình sẽ cấu hình đốt một Q tagging cho mô hình này để hai site có thể ping được đến nhau. Trước tiên mình sẽ dựng mô hình với hai router trên hai site của customer. Mình sẽ cấu hình trên switch provider trước. Trên switch provider thì mình chỉ cần cấu hình VLAN 100, hai cổng E0/0 và E0/1 mình sẽ cấu hình trunking và OLO VLAN 100 là được. Tiếp theo mình sẽ cấu hình trên switch provider F1. Đầu tiên thì vẫn cần phải đảm bảo các bạn đã tạo VLAN 100 trên cả 3 switch của ISP nhé. Cổng E0/1 kết nối lên switch provider thì chúng ta chỉ cần cấu hình trunking như bình thường. Cổng E0/0 là cổng kết nối xuống customer, do vậy cổng này các bạn sẽ cần cấu hình port này access vào VLAN 100 của ISP. Sau đó cấu hình switch port sang mode đốt một Q tunnel. Lệnh switch port mode đốt một Q tunnel cho phép switch gắn thẻ VLAN cho lưu lượng và lệnh switch port access VLAN 100 để chỉ định Q của VLAN 100. Lúc này thì ISP sẽ sử dụng VLAN tag 100 để chuyển các gói tin giữa hai site của khách hàng. Giao thức CDP cũng không được phép trên tunnel này nên các bạn cần disable CDP trên cổng kết nối xuống customer nhé. Tương tự các bạn cấu hình cho switch provider S2.
Trên hai router của customer thì các bạn chỉ cần cấu hình sub interface cho VLAN 10 và đặt IP hai đầu là được. Mình sẽ ping thử. Ping OK. Như vậy là hai side của customer đã có thể giao tiếp với nhau thông qua mạng của ISP. Để kiểm tra thì các bạn có thể sử dụng một số lệnh show. Lệnh show đốt một quy tunnel không cung cấp nhiều thông tin lắm, nó chỉ hiển thị cho chúng ta biết các cổng nào đã được cấu hình làm đốt một quy tunnel thôi. Lệnh show interface trunk thì sẽ cho chúng ta thấy các VLAN được permit trên ISP. Các bạn có thể thấy chỉ có VLAN 100 được cho phép trên đường trunk này. Các bạn sẽ không thấy VLAN 10 ở đây, do đó là VLAN của khách hàng và nó đã được đóng gói với VLAN ID của ISP là 100. Trong lệnh show L2 Protocol Tunnel, các bạn có thể thấy các gói tin đã được encap hoặc decap, nghĩa là số lượng gói tin đã được đóng gói thêm S-tag 100. Có một câu hỏi đặt ra ở đây là QNQ cung cấp một tunnel Layer 2, vậy các giao thức Layer 2 như CDP, FTP, VTP sẽ thế nào? Nó có thể trao đổi qua đốt một quy tunnel, nhưng các bạn sẽ phải cấu hình tunnel link cho từng giao thức trên cổng kết nối xuống customer. Ban đầu thì sẽ không có protocol nào. Để bật các dịch vụ, các bạn sử dụng lệnh L2 Protocol Tunnel. Nó có thể tạo tunnel cho CDP, FTP, VTP, LLDP hoặc thậm chí cả PACP hoặc LACP. Mình sẽ bật CDP và FTP. Các bạn có thể thấy hai giao thức CDP và FTP đã xuất hiện trong phần protocol. Mình sẽ show CDP. Switch Customer 1 đã nhìn thấy Switch Customer 2 thông qua QNQ Tunnel. Như vậy có nghĩa là CDP đã có thể trao đổi qua hạ tầng ISP thông qua tunnel. Lệnh show interface E0/0 switchport sẽ cho chúng ta thấy mode hoạt động của interface này là tunnel và VLAN là 100. Ok, bây giờ mình sẽ đổi qua trường hợp đầu customer chúng ta cắm vào switch.
Với trường hợp này thì trên switch của customer chúng ta cấu hình như bình thường. Cổng E0-1 cấu hình Asset VLAN 10 cho các client. Cổng E0-0 cấu hình Trunking Permit VLAN 10. Tương tự cho site 2. Các PC mình sẽ đặt IP tĩnh để ping thử. Ping OK. Các lệnh kiểm tra thì vẫn như trường hợp với router thôi, chủ yếu là chúng ta sẽ check trên các switch IFP là chính. Trên customer thì chúng ta chỉ cần check interface app đã tạo VLAN và cấu hình đúng mode trunk hoặc asset theo mô hình là được. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình QinQ Tunnel trên switch Cisco. Nếu các bạn gặp khó khăn gì có thể comment bên dưới video để mọi người cùng nhau khắc phục nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình ra thêm video mới nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.